Màu xanh nước biển. Đấy, chọn là xanh da trời. Ở đấy nó là nó mà. Có cần cái sóng mũi xuống không? Cái này chắc không cần. Okay. Rồi em đây. À, Ngọc Anh vẽ đi. Vâng. Đưa bát này cho anh trộn. Cho thêm màu, cho thêm đậm lên thì cho thêm. Đậm lên thì đẹp anh ạ. Ừ, thích đổ vào cho đậm lên. Sau đó thì em sẽ chọn màu xanh em chấm. Vâng.